Có lẽ không ít lần bạn đã từng đứng lặng thinh trước những chậu cây của mình, cảm thấy một nỗi xót xa xen lẫn sự bất lực nghẹn ngào khi chứng kiến một cành dâm quý hiếm đang dần lụi tàn. Lá bắt đầu rũ xuống, thân cành nhăn nheo lại, và khi bạn nhẹ nhàng nhấc nó lên khỏi mặt đất, phần gốc cắt đã chuyển sang màu đen thẫm, bốc mùi ẩm mốc và thối rữa. Đó là một cảm giác thất bại mà bất kỳ ai yêu cây cỏ, từ những người thợ làm vườn tay ngang cho đến những nghệ nhân bonsai lão luyện, đều đã từng nếm trải. Trong nỗ lực tuyệt vọng để cứu vãn sự sống, chúng ta thường tìm đến những lối thoát được bày bán sẵn, những lò thuốc kích rễ hóa học đắt tiền với những lời hứa hẹn có cánh. Chúng ta được dạy rằng phải phụ thuộc vào những hợp chất tổng hợp mang tên IPA hay NAA, những thứ dung dịch bốc mùi ngai ngái mà đôi khi nếu pha sai chỉ một giọt, nồng độ hóa chất quá mạnh sẽ lập tức đốt cháy toàn bộ các mao mạch mỏng manh của cành non, đẩy nó đến cái chết còn nhanh hơn cả khi không dùng thuốc. Ngành công nghiệp vật tư nông nghiệp đã thu về hàng triệu đô la mỗi năm dựa trên chính nỗi sợ hãi và khao khát duy trì sự sống đó của chúng ta. Nhưng sẽ ra sao nếu toàn bộ những nỗ lực tốn kém ấy thực chất là một sự lãng phí vô nghĩa? Sẽ ra sao nếu tạo hóa, trong sự hào phóng vô tận của mình, đã giấu sẵn một thứ thần dược kích rễ mạnh mẽ nhất, an toàn nhất và tinh khiết nhất ngay trong chính gian bếp nhà bạn? Hôm nay, chúng ta sẽ thực hiện một cuộc hành trình đi sâu vào những bí ẩn kỳ diệu của sinh học thực vật, gạt bỏ đi những lớp màng che phủ của hóa chất công nghiệp để khám phá một phép màu sự sống có thể khiến cành khô đâm rễ tua tủa chỉ trong một thời gian ngắn kỷ lục. Sự kết hợp hoàn hảo giữa một nhánh nha đam tươi và một chút mật ong nguyên chất. Đây không phải là một mẹo vặt dân gian truyền miệng vô căn cứ, mà là một cơ chế sinh hóa học tinh vi đã được tự nhiên lập trình qua hàng triệu năm tiến hóa. Để thực sự thấu hiểu sự vĩ đại của phương pháp này, chúng ta cần phải thu nhỏ mình lại, bước vào một thế giới vi mô bên trong một cành cây vừa bị cắt lìa. Hãy tưởng tượng khoảnh khắc lưỡi dao sắc lẹm lướt qua thân cây. Đối với cành cây, đó không chỉ là một vết cắt, đó là một thảm kịch, một chấn thương sinh lý tột độ. Nó bị tách rời khỏi hệ thống rễ mẹ, nguồn cung cấp nước và dinh dưỡng duy nhất. Nhựa cây ứa ra tại vết cắt giống như máu, mang theo tín hiệu báo động khẩn cấp truyền đi khắp các tế bào. Ở trạng thái hoảng loạn này, cành dâm đứng trước hai ngã rẽ, hoặc là đầu hàng trước sự xâm nhập của nấm mốc và vi khuẩn trong đất, hoặc là thực hiện một phép màu mang tên sự phản biệt hóa tế bào, de-differentiation. Đây là quá trình mà những tế bào ở thân cây, vốn được sinh ra để làm nhiệm vụ dẫn truyền nước và tạo lớp vỏ cứng cáp, đột nhiên quên đi thân phận ban đầu của mình, quay trở lại trạng thái tế bào gốc sơ khai để phân chia và biến đổi thành các tế bào rễ non. Nhưng để kích hoạt được mã gen sinh rễ này, cành cây cần một mệnh lệnh hóa học cực mạnh. Lệnh đó mang tên auxin. Và đây chính là lúc nhánh nha đam thầm lặng trong góc vườn của bạn bước lên sân khấu như một vị cứu tinh vĩ đại. Bên dưới lớp vỏ xanh sẫm đầy gai góc kia là một kho lưu trữ khổng lồ của sự sống dưới dạng gel trong suốt. Lớp gel này không chỉ chứa đầy nước để dưỡng ẩm, mà quan trọng hơn cả, nó là một nhà máy sản xuất hormone thực vật tự nhiên khổng lồ. Nha đam chứa một lượng lớn auxin và gibberellin tinh khiết, những chất kích thích sinh trưởng nguyên thủy nhất của tự nhiên. Khi bạn chà sát phần cell nha đam lên vết cắt hở của cành dâm, một cuộc giao tiếp tế bào kỳ diệu lập tức diễn ra. Các phân tử auxin từ nha đam nhanh chóng thẩm thấu qua các mạch gỗ bị tổn thương, gửi đi một tín hiệu sinh hóa trực tiếp đến các mô phân sinh. Tín hiệu này mạnh mẽ và tự nhiên đến mức nó ngay lập tức đánh thức các tế bào đang ngủ đông, ép chúng phải phân chia với tốc độ chóng mặt. Không dừng lại ở đó, nha đam còn chứa một vũ khí bí mật khác, axit salicylic. Bạn có thể đã nghe đến cái tên này trong thành phần của thuốc giảm đau aspirin, nhưng trong thế giới thực vật, axit salicylic đóng vai trò như một chất kích hoạt hệ miễn dịch tối cao. Nó giúp cành cây giảm thiểu cú sốc sinh lý do bị cắt rời, duy trì luồng sinh khí bên trong mạch rễ và tạo ra một sức chống chịu phi thường trước những tác động khắc nghiệt của môi trường mới. Tuy nhiên, nếu chỉ có auxin và axit salicylic để thúc đẩy sự phân bào, thì cành cây vẫn chưa thể sống sót. Bởi lẽ, rễ non chưa kịp nhú ra thì môi trường đất ẩm ướt xung quanh đã chực chờ hàng triệu bào tử nấm mốc và vi khuẩn hoại tử. Những kẻ thù vô hình này sẽ nhắm ngay vào vết cắt hở đang ứa nhựa, sinh sôi nảy nở và biến phần gốc thành một khối nhầy nhụa đen đặc.
Đây chính là nguyên nhân số 1 khiến cành dăm chết yểu mà không thuốc kích rễ nào cứu được. Và đó là lý do vì sao chúng ta cần đến thành tố thứ 2 của phép màu, mật ong nguyên chất. Mật ong không chỉ là chất tạo ngọt, nó là một trong những vật chất sinh học kỳ lạ và vĩ đại nhất trên hành tinh này. Các nhà khảo cổ học đã từng tìm thấy những hũ mật ong trong các lăng mộ pharaoh Ai Cập có tuổi đời hơn 3.000 năm mà vẫn hoàn toàn có thể ăn được, không hề bị hư hỏng. Mật ong là một chất bảo quản vĩnh cửu, một tấm khiên kháng khuẩn không thể bị xuyên thủng. Khi mật ong hòa quyện cùng nha đam, bao phủ lấy vết cắt, nó tạo ra một hiệu ứng sinh hóa 3 tầng vô cùng hoàn hảo. Thứ nhất, với nồng độ đường cực cao và lượng nước cực thấp, mật ong tạo ra một áp suất thẩm thấu khổng lồ. Bất kỳ tế bào vi khuẩn hay nấm mốc nào vô tình chạm vào lớp màng mật ong này sẽ ngay lập tức bị hút cạn kiệt nước bên trong cơ thể cho đến khi chết khô. Thứ hai, quá trình những con ong thợ làm mật đã để lại trong đó một loại enzyme đặc biệt mang tên glucose oxidase. Khi mật ong tiếp xúc với độ ẩm từ nhựa cây và treo nha đam, enzyme này bắt đầu giải phóng chậm rãi hydrogen peroxide, H2O2, một chất sát trùng y tế tự nhiên tuyệt vời. Lượng H2O2 này liên tục được tạo ra với nồng độ vừa đủ để tiêu diệt mọi mầm bệnh mà không hề làm tổn thương đến những tế bào rễ non nớt đang chuẩn bị nhú ra. Thứ ba, mật ong còn cung cấp một lượng lớn carbohydrate, các vitamin và axit amin thiết yếu. Trong những ngày đầu tiên, khi cành cây chưa có rễ để tự tìm kiếm thức ăn, nguồn năng lượng dồi dào từ mật ong sẽ đóng vai trò như một bình truyền dịch dinh dưỡng, nuôi sống cây qua giai đoạn hiểm nghèo nhất. Sự kết hợp giữa nha đam và mật ong là một minh chứng hoàn hảo cho sự cân bằng âm dương trong tự nhiên. Một bên là nha đam mang năng lượng thúc đẩy sự sinh sôi, tái tạo mạnh mẽ. Một bên là mật ong mang sức mạnh bảo vệ, che chở và duy trì sự sống. Vậy, làm thế nào để chúng ta thực hiện nghi thức đánh thức sự sống này một cách chính xác nhất? Quy trình này không đòi hỏi những ống đông phức tạp hay găng tay bảo hộ như khi dùng hóa chất. Nó chỉ đòi hỏi sự tĩnh lặng, tỉ mỉ và tình yêu đối với cây cỏ. Bắt đầu bằng việc lựa chọn một lưỡi dao thật sắc bén và được sát trùng kỹ lưỡng. Bạn hãy thực hiện một nhát cắt dứt khoát trên cành dăm với một góc nghiêng chính xác 45 độ. Góc cắt xéo này không phải là một quy tắc thẩm mỹ, mà là một nguyên lý vật lý học. Nó giúp gia tăng tối đa diện tích tiếp xúc của lớp biểu bì và mạch gỗ, mở ra cánh cửa rộng nhất để cành cây hút lấy nước và hormone từ bên ngoài. Tiếp theo, hãy đi đến chậu nha đam của bạn, chọn một nhánh lá già nhất, sẫm màu nhất ở sát gốc, bởi đó là nơi tích tụ lượng hormone dồi dào nhất. Dùng dao gọt bỏ lớp vỏ xanh đầy gai để lộ ra khối gheo tinh khiết, mát lạnh bên trong. Hãy cạo lấy khối gheo đó, cho vào một chiếc cốc nhỏ, rồi nhẹ nhàng rót thêm một thìa cà phê mật ong nguyên chất rực rỡ như hổ phách cùng một chút nước sạch. Khi bạn khuấy đều hỗn hợp này, bạn đang thực sự tạo ra một loại tiên dược của tự nhiên. Khoảnh khắc quan trọng nhất đã đến. Hãy cầm cành dăm lên, nhẹ nhàng nhúng phần góc xéo 45 độ ấy, chìm vào trong dung dịch sền sệt, óng ánh của nha đam và mật ong. Để yên cành cây trong vòng 20 đến 30 phút. Đừng vội vàng, khoảng thời gian tĩnh lặng này chính là lúc điều kỳ diệu âm thầm diễn ra. Dung dịch mật ong đang bao bọc lấy vết thương, đóng kín mọi khe hở, ngăn không cho không khí và vi khuẩn lọt vào, trong khi hàng triệu phân tử auxin từ nha đam đang ồ ạt tiến vào bên trong mạch gỗ, đánh thức các neuron thực vật. Sau khi quá trình sạc năng lượng này kết thúc, bạn chỉ việc cắm cành dăm vào một giá thể tơi xốp, sạch sẽ, có thể là xơ dừa trộn đá perlite hoặc cát sạch. Phần dung dịch còn thừa lại trong cốc, đừng lãng phí đổ đi, hãy tưới trực tiếp nó vào quanh gốc để tạo ra một vùng vi khí hậu vô trùng và giàu dinh dưỡng. Để bảo vệ thành quả của mình, hãy trùm một chiếc túi ni lông trong suốt lên trên cành dăm nhằm giữ lại độ ẩm tuyệt đối, ngăn chặn quá trình thoát hơi nước qua lá và đặt chậu cây vào một góc yên tĩnh, nơi chỉ có ánh sáng tán xạ dịu nhẹ. Và rồi, sự chờ đợi bắt đầu. Trong bóng tối của lớp đất ẩm ướt, một trận chiến sinh học ngoạn mục diễn ra. Thay vì bị thối rữa bởi vi khuẩn như những cành dăm thông thường, phần gốc được bảo vệ bởi mật ong bắt đầu hình thành một lớp mô sẹo, callus, sần sùi. Đó là dấu hiệu cho thấy tế bào đang tụ tập lại để tái thiết. Dưới sự thúc bách mãnh liệt của hormone nha đam, lớp mô sẹo này căng phồng lên. Chỉ sau 24 đến 48 giờ đồng hồ, nếu có một chiếc kính hiển vi đủ mạnh, bạn sẽ thấy lớp biểu bì bên ngoài từ từ nứt rạn.
từ sâu bên trong mạch gỗ, những tế bào rễ đầu tiên, trắng muốt, tinh khôi và sắc nhọn như những chiếc kim pha lê, dũng mãnh đâm xuyên qua lớp mô sẹo để vươn ra tìm kiếm nguồn nước. Sự sống đã thực sự được tái sinh từ lưỡi hái của tử thần. Khi bạn tự tay thực hiện phương pháp này, bạn không chỉ đơn thuần là đang trồng một cái cây, bạn đang trở thành một nhân chứng, một người tham gia vào bản giao hưởng tuyệt đẹp của tự nhiên. Bạn sẽ nhận ra rằng chúng ta không cần phải chinh phục thiên nhiên bằng những hóa chất độc hại được tổng hợp trong các phòng thí nghiệm lạnh lẽo. Mọi câu trả lời, mọi giải pháp chữa lành và tái tạo mạnh mẽ nhất vốn dĩ đã luôn tồn tại xung quanh chúng ta, khiêm nhường giấu mình trong một nhánh lá xanh mọng nước hay trong từng giọt mật vàng óng ả. Lần tới, khi đứng trước một cành hoa hồng quý giá vừa gãy, một nhánh trầu bà cần nhân giống hay một cành mai già cỗi, xin đừng vội tìm đến những lọ thuốc kích rễ công nghiệp. Hãy bước vào gian bếp của bạn, tĩnh tâm pha chế dung dịch tuyệt diệu này và tự mình chiêm ngưỡng sức sống mãnh liệt đâm chồi nảy lọc. Bởi vì ở cốt lõi của nó, làm vườn không phải là việc áp đặt hóa chất lên đất đai, mà là nghệ thuật lắng nghe, thấu hiểu và hợp tác với những điều kỳ diệu vĩ đại nhất của bà mẹ thiên nhiên.